Con này. Cô ơi, em ra có phải uống nhiều. À, ừ, đúng rồi. Để tí cô chọc xuống cho con ăn nhé. Vâng. Lớn nhất con. Ra trên hồ này không gọt cái con. Cô Ngọt lắm ạ. Để con ăn. Cô ơi, Ừ. có phần nào chín cho em Tony không? Tí cô hái xem có quả nào chín thì cô để phần về cho em Tony. Vâng. Con ăn. Thế cô ơi, cô không hỏi chủ nhà. Chủ nhà á? Hôm qua cô hỏi chủ nhà rồi con ạ. Họ hôm nay họ đi vắng rồi. Họ có chuẩn bị thang cho cô để hái ấy. Vâng. Hôm qua cô đi qua cô thấy họ có cây xoài sai nên là cô dặn họ hôm nay cô đến hái rồi. Ăn. Ăn xong mà lát nữa cô trèo lên cây hái xong con ở dưới nhặt cho cô nhé. Vâng ạ. Ừ. Bắt con cầm cái này ăn hết. Con cứ ngồi ăn đi, cô đi vặt những quả ở dưới thất trước.
Đức ơi, con còn ăn nữa không? Để cô bổ cho tiếp, có mấy quả chín này. Con không ăn. Thế con không ăn nữa. Thế con ở dưới nhặt cho cô nhé. Cô trèo lên kia để hái. Cô ném ra kia xong con ra nhặt cho cô nhé. Ui, con này chín để dành cho Anthony.
đây rồi cô ạ. Thế thì cô xuống. Quả này chín này, để về cho con và Tony ăn nhé. Đổ riêng vào đây. Con nhặt nốt. Hàng này vẫn chưa bó.
cậu Cường nhá. Em đến rồi, em chào anh. Cậu đợi tôi lâu chưa? Em cũng vừa mới đến này anh ạ. À, thế cậu đang làm cái gì đấy? Em đang thống kê lại một chút giấy tờ của tháng mới ạ. Vừa rồi. Thế lô hàng mới này thì đang Vâng. kiểm tra lại. Vâng, em đang kiểm tra lại xem nó có đúng về số liệu không. Thế cậu làm việc cẩn thận với tỉ mỉ như thế là tốt đấy. Vâng. Tất cả những lô hàng nào cũng phải xem lại hết. Vâng. Làm xong rồi vẫn phải xem lại hết xem có sai sót ở chỗ nào không thì mình biết được. Nếu mà có sai sót thì em sẽ báo với anh để còn có biện pháp để giải quyết. Thế giám đốc Dương chưa tới à? Vâng, em vẫn chưa thấy anh ấy đến đâu ạ. Không biết anh ấy có bận gì không? Chắc lúc chút nữa anh ấy sẽ đến. Thì đợi anh ấy tới thì chúng ta vào việc thôi. Vâng. Mà cậu Cường này, sao đợt này tôi thấy gỗ xưởng mình sao ít thế, sao không nhiều như mọi khi? Vâng, dạo này có cơn bão vừa qua, đường ướt quá nên là không vận chuyển được gỗ, với lại họ cũng không cắt được anh ạ. Vừa rồi được có mấy ngày nắng thì nó mới khô được đường. Bây giờ đường khô thì mấy anh em lại làm nắng quá, anh em lại không đi cắt gỗ được. À, thế này thì thời tiết oi bức quá là Vâng, anh em không đi được. anh em không đi đồi cắt cây được. Nói chung là vào cái mùa này nó thế đấy. Kể cả nếu mà anh em cố đi làm chỉ mỗi buổi làm được 1-2 tiếng thôi, không làm như kiểu mùa đông được, thì chúng ta phải chấp nhận thôi. Cái số lượng gỗ ít quá thì hôm nay anh em chắc cũng nghỉ đúng không? Vâng. Anh em ở xưởng móc cũng nghỉ đúng không? Anh em hôm nay nghỉ hết rồi. Thì số lượng vào cái mùa này gỗ không đều, tôi chỉ sợ là công việc không đều, anh em lại đi tìm việc khác thì chúng ta không giữ được chân anh em thì cũng khó. Với lại không có gỗ để mình làm nữa nên là máy dừng hoạt động này rất là lãng phí. Tôi biết mà, bây giờ chấp nhận nó do thời tiết. Mà cậu Cường, sao cái bê tông nền sân xưởng này sao chưa thi công, chưa đổ như nào? Dạ em cũng gọi cho đội bên thi công ạ, thì họ báo là họ đang bận làm công trình khác, thì họ cũng đang chuẩn bị xong thì họ đến đây họ làm luôn. À, thế thì thúc giục họ đi để gì tới đây máy móc còn chuyển về còn hoạt động, ra đến hết mùa hè mùa đông thì chúng ta hoạt động luôn. Vâng. Mà anh gửi cho em bản thiết kế để em làm việc với đội bên thi công luôn. Tôi làm sắp xong rồi, cậu cứ làm xong cái nền này đi thì tôi gửi luôn cái bản thiết kế cho cậu. Và thế còn máy móc ở bên kia rồi như thế nào? Máy móc ở bên kia thì em cũng đã với bên mua hàng là đã nói chuyện, thì em cũng đã đặt hết đồ mà cần thiết sắp về đến đây rồi anh ạ. Thì tôi bảo là mua thêm hết phụ kiện thì cậu mua chưa? Dạ em mua hết, giống như anh nói chuyện với em là hết 70 triệu tiền đồ dùng là em lấy hết rồi. Ừ, được. Đây là số tiền của tháng trước đấy. Vâng, đây là số tiền hàng của tháng vừa rồi. Trừ hết đi là có được bằng này đúng không? Vâng, trừ hết chi phí cái này công nhân này còn bằng này. Để đợi giám đốc Dương đến thì chúng ta vào việc để nói chuyện. Nếu cậu sẽ làm sổ sách thì tôi nói ra xưởng.
Đấy, khoan được cái giếng công nghiệp to như thế này. Từ đây anh em thoải mái nước dùng. Chào cậu. Vâng, em chào giám đốc ạ. Hùng đâu cậu? Dạ, anh Hùng đang ở ngoài kia anh ạ, đang xem giếng này ạ. Xem ơi! Ơi tôi đây. Cậu đang làm sổ sách à? Vâng, em đang làm sổ sách của tháng mới anh ạ. Cậu làm rất cẩn thận nhé. Vâng, vâng xin. Chào giám đốc Dương nhá. Chào bạn. Bạn đợi tôi lâu chưa? Tôi cũng vừa mới đến thôi. Được một lúc rồi. Thì hôm nay anh em trong xưởng mình họp một chút. Đấy, thì tôi cũng mời giám đốc với lại cả quản lý về để họp nói chuyện về cái thời gian vừa rồi. Đấy, sơ qua để xem tổng kết xem có được bao nhiêu tiền. Anh đây là lợi nhuận của tháng vừa rồi anh ạ. Cũng không được nhiều hàng lắm nên là cũng chỉ được tầm này thôi anh ạ. Cũng do thời tiết nó không thuận lợi ấy. Đợt này thời tiết cũng mưa nhiều nên là khai thác cũng rất chi là vất vả. Chỗ này cũng tạm để cho chúng ta có thể là chia được số tiền lãi rất là ổn định đấy cậu ạ. Thì đấy, vừa rồi được lãi bằng này thì tới đây em chúng ta có cái rừng nào họ bán không thì chúng ta lại đầu tư vào đấy tiếp để sinh lời ra nhiều hơn. Hùng này đang có một vườn mỡ rộng 6 hecta, gỗ rất là đẹp và thẳng. Người dân đang cần bán. Bạn xem chúng ta có lên vào cái đồi mỡ này không? Thế cây to chưa hả Dương? Cây vanh từ 80 đến 100 vanh. Nó cứ đều đều thế à? Đều đẹp. Như thế cũng khá là nhiều tiền đấy nhỉ? Cũng khá là nhiều tiền mà gỗ đấy bóc rất là đạt sản lượng luôn. Được đấy. Thế thì giao cho quản lý đây đi. Xem cậu đi đấy, như giám đốc Dương bảo đây, cậu đi xem thế nào, đi cái vườn đấy ở đâu cho cậu đi xem qua đi, xem người ta bán như nào rồi giao hết cho cậu ấy làm. Tôi sẽ cho địa chỉ cho cậu. Cậu sẽ đến cái vườn đấy xem qua và làm việc với chủ vườn. Để có gì thì báo cáo chúng tôi nhé. Cứ xem qua cẩn thận mà nhớ là phải xem hết là xem cái vườn đấy là ngày trước là họ trồng bao nhiêu cây để mình còn biết trừ khoảng nó không còn được sống nữa ấy. Chỉ sống còn bao nhiêu cây thì mình mới tính ra được sản lượng mình cho chắc một tí. Đấy. Cậu cứ tính toán cho chắc của tôi nhé, để cậu cứ đi xem hết tính toán qua không, thì hôm nào khi nào chúng tôi chỉ đi xem qua một phát là được là bập luôn. Đấy, là mua luôn. Một mình cậu đi rất là khó khăn nên là cậu có thể là lôi thêm 1-2 công nhân cho người ta đi theo, người ta đếm cây và đong đếm cho nó chắc. Công việc thì anh cứ để em sẽ gọi người đi kiểm đếm số lượng cây. Em sẽ khi đúng số lượng cây nào chết thì em sẽ ghi cả số lượng cây chết sẽ Đáng áng thôi. hai xếp.
chúng ta áng áng thôi, còn nó nhiều như thế thì không đếm được hết đâu, chỉ áng áng thôi, một khoảng nào đấy xong mình nhân ra thôi, xem lượng đều ấy. Thế chính xác là chỗ tiền này là bao nhiêu tiền này cậu? Đây là số tiền lợi nhuận của tháng trước là 350 triệu anh ạ. Hôm nay đấy là một tháng chúng ta đã lãi được 350 triệu. Tôi biết là cậu đầu tư vào cái sờ này cũng rất là bí. Nên là tôi muốn hỏi cậu là đợt này cậu có muốn đầu tư thêm để mua 6H rừng mỡ đấy không? Chắc chắn rồi, tôi sẽ theo bạn thôi. Vì tôi có thể xoay được ở cái chỗ tôi vay mượn kia, tôi sẽ khất và trả lãi cho họ là được mà. Bây giờ muốn làm ăn lớn là phải đầu tư nhiều. Đấy, một tháng mà chúng ta lợi nhuận như thế thì tới đây trong một năm nó sẽ nhân lên gấp là nhiều lần. Đấy, mà còn cả cái tương lai chúng ta mở thêm một xưởng ở bên cạnh này nữa. Đấy, thì nó sẽ là lợi nhuận rất là cao. Và một xưởng đã lãi được từng này thì hai xưởng chúng ta sẽ lãi được thêm với số tiền cũng tương đương như này. Đấy, nên là bạn làm ăn với tôi, bạn yên tâm. Rồi, tôi đã tính toán rất là kỹ rồi. Tôi đã đặt máy và chuẩn bị cho anh em đổ lát. Rồi tôi cũng vừa nói chuyện qua với quản lý rồi, bảo là hỏi xem là cái vấn đề máy móc với bê tông như nào đấy, bản thiết kế thì cũng đã lên hết rồi. Đấy, thì chỉ chờ mỗi bê tông bắt đầu là chúng ta thi công nhà xưởng thôi. Đây tôi cũng đã giao cho quản lý của tôi đây. Anh đã làm đến đâu rồi? Anh báo cáo qua với anh Hùng. Em cũng đã nói qua với anh Hùng ạ, sếp Hùng ạ. Đội thi công đang bận công trình, làm dở công trình kia cũng chuẩn bị sắp xong rồi, thì sẽ chuẩn bị tới đây là họ sẽ đổ nền ở đây, đổ nền cho mình. Đợt mưa này thì mình cũng không vội lắm. Thì thực ra là lượng gỗ trên đồi có rất là nhiều, nhưng mà thời gian này là mưa nhiều quá nên là mình khai thác cũng khó. Thì biết làm sao được, bây giờ mưa xe ô tô các thứ không nên vận chuyển được thì phải chấp nhận thôi. Đợt này là... Đợi đến cuối năm chúng ta dồn toàn lực vào để làm. Theo ý của tôi là chúng ta lại làm thêm một ca đêm nữa đi, ca ngày xong lại một đội ca đêm nữa, hai máy vận hành liên tục. Đấy, thì chúng ta sẽ đạt sản lượng nhiều hơn. Vì mùa đông thì đường nó khô, với lại không có mưa nhiều, anh em làm không mất sức, không nắng nóng ấy. Và tôi cũng đang nghĩ như vậy. Mình sẽ tăng ca, đấy là làm thêm ca đêm thì sản lượng nó ra rất là nhiều và lợi nhuận công ty rất là cao. Hướng đi của chúng ta thì tới đây là cứ như thế thôi. Có gì thì chúng ta cứ trao đổi qua cái công việc đấy, là muốn mở thêm xưởng, hay là mình muốn đào tạo thêm công nhân mới, muốn làm ca ngày ca đêm, thì chúng ta cứ bàn để cho nhân sự người ta bố trí, người ta tuyển công nhân. Rồi, cái đấy cứ giao hết cho cậu đây khác biết giao cho tổ trưởng khác đào tạo. Anh có công việc gì thì cứ báo qua với em sẽ làm giúp anh. Rồi, có gì tôi sẽ trao đổi qua với cậu. Vâng. Hôm nay anh em đâu hết rồi cậu Cường? Dạ anh em nghỉ hết rồi anh ạ, do lượng gỗ của mình ít quá anh ạ, không đủ anh em làm. Nếu mà có lượng gỗ nhiều thì anh em sẽ làm thông ngày luôn anh ạ, thông mấy ngày luôn. Thế đợt này cái vườn mình đang khai thác đấy, cái lượng gỗ có đạt tiêu chuẩn không cậu? Có, lượng gỗ đẹp lắm anh ạ, cũng đã khai thác được một nửa rừng rồi anh ạ. Cái đồi mỡ ấy là rất đẹp không ạ? Thẳng và không cong, mà nó không bị thối lõi, nên là bóc rất là đạt luôn. Thế cậu Cường ơi, vừa rồi chúng ta mua mấy đồi ấy, bây giờ còn mấy đồi chưa khai thác? Dạ còn khoảng 3 đồi anh ạ. 3 đồi à? Vâng. Thế thì vẫn thoải mái để cho anh em làm. Chúng ta cứ nhưng mà có thời gian thì cậu đi xem cái đồi kia nhá, cái đồi chúng ta vừa bàn đấy. Cái đồi 6H đấy, nếu mà mình mua được là sản lượng gỗ của mình là không no. Vì 6H đấy là gỗ rất là thẳng và đẹp. Mình mà mua được thì khả năng mình làm
công nhân làm cả ngày cả đêm luôn. Rồi trước mắt chúng ta cứ biết thế đã. Thì hôm nay khả năng chúng ta cũng họp đến đây thôi nhỉ. Có gì chúng ta trao đổi qua điện thoại sau. Rồi. Thế số tiền này giao luôn cho cậu Cường đúng không? Để cho giao luôn để cho cậu để có quỹ Cường. công ty. Để cậu giữ và để mình có thể mua những cái lô sau. Dạ để em đi xem đổi, nếu mà thiếu thì em sẽ báo với anh sau, báo với hai anh sau. Được. Cậu cứ đi xem đi, có gì báo với tôi, với Hùng nhé. Nhớ tham khảo giá xem họ đòi cái đồi để bao nhiêu tiền nhá. Vâng. Để còn biết đường lượng gỗ như nào phải thống kê cho chắc chắn mà. Vâng. Tôi vì sếp Dương đây thì không có thời gian để đi tận nơi để xem chi tiết. Giao hết cho cậu đấy. Em không biết hai anh có bận nhiều công việc. Rồi. Thôi bây giờ tôi có việc, tôi đi trước một chút Hùng ạ. Rồi. Thì chúng ta cứ họp thế thôi. Thôi mình cứ họp vào bạc này, có gì thì mình trao đổi qua điện thoại nhé. Rồi. Chúng ta hai cũng bận mà. Thôi. Các bạn nhé. Rồi, chào Dương nhé. Có nhé, chào sếp. Thế cậu Cường ạ, thì tôi không có việc tôi không phải đi luôn này. Vâng. Thấy cậu xem sổ sách làm cho cẩn thận vào nhá. Vâng. Đấy, để cuối tháng thì giao cho tôi với lại sếp Dương xem qua. Đấy, cứ làm cho cẩn thận và làm cho chắc vào nhá, không thể cậu thả được nhá. Thế tôi đi trước đây. Em chào sếp. Nhớ giữ số tiền này cẩn thận nhé. Vâng. Có đâu. Không đi ăn á. Thằng đi cân. Có bảo mẹ mua rau xay mùa này kia mẹ có đi ra được đường đâu. Người ơi bán gì Khang mà lấy mít nè, Khang mà lấy xoài nè, bằng gì không đưa được một quả nào đâu. Nó bảo nó bán gì? Đây là có thông lấy một mà giá này là nó mới có 2 hạt trong một. Con nước đi. Cái đấy mà ướp thì tốn cơm lắm, đâu chỉ như thường kiểu này, tốn cơm thế nên là lộc phải sạch. Người nhà cái điều là vui vui để không thấy họ không mua là gọi là bọc. Đây biết bao nhiêu ta không biết sáng với cũng còn đạp rừng cơ
Này, đây đó. Nó xoay vô. Đáng mà cũng sạch rồi. Có được gì đây? Đấy, vấn đề đó là bao giờ lên. Đấy là phải lên Nó xoài bà ơi. Rồi, vâng, nhé. Dậy lên dậy ở dưới lên đất ở dưới giường đấy đại ở đấy xong rồi lên giường cứ phim thôi xem phim điện thoại ấy thì ông để đi xem cái bóng đấy thì ông để xem cái bóng Nó hàng à. bao nhiêu một tháng không người thì em cũng phải Đức có con nữa không con? Con chân bông kia mà chân tay bây giờ ra giặt còn đặt một đấy nhưng mà lăn khổ lắm. Con lát biết không mày con đủ hai những mưa ra là nói cả thay đây tổng có cái ký mức bát không cái cha của cha cái kia đây quay nó không đánh rồi nó không trốn ăn nữa. đi lại về hơn 9 giờ gần 10 giờ Mua xoài chị ơi. luộc 4 vỏ bún mì đã hết xong rồi bạn xong một cái Mua xoài anh ơi. hai người một người Lúc đi theo cô đi chợ có thấy vui không con? Cô chỉ sợ con mệt thôi, con có mệt không? hai người bắt đầu tiếp tục đi đấu múa về Thế lần sau cô lại cho con đi cùng nữa nhé. vẫn đi đánh bóng được trong sáng nay dậy Con rồi uống nước đi. mờ sáng rất mờ rất chả dậy về cả hai dậy bắt ngủ Mua xoài bà ơi.
Sau cứ mỗi một lần mình ra về đi đi rồi về xong là một về xong là một thế về tắm xong rồi đón con dậy sang nấu cơm thì một đóng cửa đàng hoàng mà nó chưa dậy khỏi phòng, nó vẫn ở trong phòng đứng nữa mang cơm về ăn thôi. Nay không phải có ai bán đâu mấy anh đóng cửa vào nhưng mà nó bảo chiều mai mấy chiều tháng tối mai mới dùng thì sáng mai chỉ đi cửa nhà mình ra mở con ăn không vào xong bạn vào mở hết mai bạn đi phòng ra chỉ phải quan hệ đóng cửa bán không bán vào về thì cứ cửa phòng con em cũng mở, cửa phòng nó cũng mở, xong cửa nhà con cũng mở, con nó vào mất để không mở. Có cái gì mà mất nhưng mà nó vào nó lục lọi cả, nó vào nó lục lọi cho không có gì không xấu thì quên chỉ ra sơ lô của con không thôi. Rồi quay đi trước thì nó có cái nghe đi. Dứa nó cũng Sài Gòn là gì? Sài Gòn đó. Em về thì gần 2 hôm này. Nay cả khu bán hàng à? Hôm nay nó làm gì à? Mà không thấy nó hiện ra đây nhỉ? Của em bao nhiêu tiền? 15. Mẹ nó hôm qua đưa đổi tiền mà mình hôm nay mang tiền đi chả thấy nó đấy đâu. Mút xoài anh ơi. Đức có thích ăn xoài không con? Thế thì chỗ này cô không bán nữa, cô mang về để giấm chín, khi nào chín thì con và Anthony ăn nhé. Vâng.
cháu chào bà. Con chào bà. Cô Hoài Ca à? Dạ vâng ạ. Cô đi đâu về đây? Dạ cháu vừa đi chợ về ạ. Thế à? Thế bà vừa đi đâu về đấy ạ? Tôi đi lên trên này có việc, không là đi qua nhà cô nhìn xuống mà chẳng thấy có nhà, thế là tôi đi thẳng luôn không vào nhà. Vâng ạ. Lâu lắm không gặp bà, thế dạo này bà có khỏe không ạ? Cảm ơn, tôi cũng sức khỏe cũng vẫn khỏe mà. Thế dạo này cô Mỹ lại cậu Hùng thế nào rồi, vẫn ổn chứ? Dạ chúng cháu thì vẫn như thế thôi bà ạ, vẫn ổn ạ. Vâng. Thế còn người cháu của bà ấy, thế dạo này thế nào rồi, đã thay được tính nết hơn tí nào chưa bà? Dạo này cũng đỡ nhiều rồi, nhờ cậu Hùng giúp đỡ cũng đỡ nhiều rồi cháu ạ. Dạ vâng ạ. Anh Hùng cũng có kể với cháu là nhiều lần gọi cho bà nhưng mà không liên lạc được bà. Anh ấy cũng muốn gọi là để giúp bà khuyên giải cháu trai của bà để cho cậu ấy nhanh chóng thay đổi tính nết bà. Vâng, dạo này thì nhờ cậu Hùng giúp đỡ mấy lại bố mẹ cháu về là khuyên giải để chào cháu, cho nên là cháu cũng chuyển đổi tính tình cũng đỡ hơn nhiều rồi cô ạ. Dạ vâng, thế thì tốt rồi bà. Vâng. Cảm ơn cháu hỏi thăm. Vâng. Mà bà ơi, đây là ở đây cũng gần nhà cháu ấy, bà quay lại nhà cháu chơi một lát đã bà. Thì cũng đâu không gặp, mà cháu thì cũng bây giờ gặp cháu ở đây thì là cũng quay lại chơi với mẹ con là cháu một lát cũng được. Vâng. Vâng, thế đi. Vâng ạ, không đứng ở đường ngày nắng. Dạ, đây không phải con của cháu đâu bà, đây là con của anh Hùng thôi. Thế à? Vâng. Nghĩ là con của cháu và lớn bằng này rồi. Con của anh Hùng đấy. Vâng ạ. Bà ơi, dạo này bà còn hay đi chữa bệnh cho mọi người không ạ? Cũng thi thoảng thôi cháu ạ. Bởi vì bây giờ sức khỏe là cũng có hạn. Những cái loại thuốc mà phải lên rừng sâu để hái thì cũng ít đi lấy được, cho nên là khách hàng người ta cũng biết, cho nên là cũng người nọ bảo người kia ấy, mình cũng thi thoảng thôi, không được nhiều như không nhiều như ngày trước đâu. Vâng ạ. Thế còn tình hình của cháu bây giờ làm ăn như thế nào? Cháu thì vẫn bình thường ạ. Lâu lâu thì vẫn đi thu hoạch. Bây giờ cháu cũng học nghề đi hái thuốc bà. Thế là hay tốt quá. Vâng. Tại vì cháu cũng có ông bà nội làm nghề đi hái thuốc nam này ấy, nên là ông bà truyền dạy cho cháu. Thế thì cháu cố gắng duy trì nhá. Vâng. Cái nghề này là mình lấy thuốc là cứu người cháu ạ. Vâng. Lương tâm mình cứu người là chính, mà tiền nong thì chẳng thành vấn đề đâu cháu ạ. Vâng. Nhưng mà mình cứ cứu được người là mình vui rồi. Vâng. Bà đợi cháu một cửa. Cảm ơn bà. Đi vào nhà đi con. Cháu mời bà ra bàn ngồi uống nước ạ. Đức vào nhà nghỉ ngơi đi con. Bà đợi cháu lấy nước cho bà nhé. Bà ra bàn ngồi đấy ạ. Cháu thì đứng ngồi nhưng mà sạch sẽ nha. Vâng. Gọn gàng sạch sẽ. Có đàn thỏ con đẹp quá. Cảm ơn bà.
bà uống nước. Bà xin bà cảm ơn. Ông uống nước. Cháu uống. Cuộc sống của mẹ con này cháu cứ bình thường thế này thì cũng tốt rồi. Còn thì cậu Hùng bây giờ thì cuộc sống cậu thế nào, cậu vẫn công tác ở đây hay là lại chuyển đi xa rồi? Dạ anh Hùng á, anh Hùng thì vẫn công tác ở đây thôi bà. Mới mấy ngày vừa rồi ấy, thì anh mới phải đi công tác mấy ngày ở chỗ khác thôi, xong anh ấy lại về rồi bà. Vâng, Anh cũng có một lần cũng được. vâng. Anh ấy công tác ở gần thì được gần mẹ con cháu, với lại anh ấy cũng có làm thêm một số việc nữa bà. Anh ấy còn làm thêm cả xưởng gỗ nữa. Thế à? Vâng. Thế là cậu Hùng lại mừng thêm một sừng gỗ. Thế bà mẹ của cậu ấy bây giờ thì ở nhà giúp đỡ cậu ấy hay là lại đi làm? Mẹ anh Hùng ạ, mẹ anh ấy thì đi làm rồi bà. Thế à? Lại Vâng, đi làm. vâng, bà ấy cũng đi làm được một thời gian rồi. Cũng may là cái giúp được mẹ cậu đấy thì từ đấy thì mới quen biết được cậu Hùng, thì cậu Hùng có giúp đỡ được cho thằng cháu, nó cũng được biết hơn, thằng nó cũng đỡ hơn, nó không nghịch ngợm nữa, mà nó cũng học hành nó cũng chu đáo hơn, thì cũng tốt mà. Không thì nếu mà không gặp được bà đấy thì mình cũng chẳng gặp được cậu Hùng, mà cũng chẳng gặp được cháu nữa. Bây giờ bà con mình là đi nạn với nhau thì là có gì thì giúp đỡ nhau. Dạ vâng ạ. Thì cũng may mắn mà gặp được nhau thì anh Hùng cũng giúp đỡ được bà. Thì vừa rồi ấy, anh Hùng cũng gọi nhiều lần cho bà nhưng mà không gọi được, thì anh nghĩ là chắc bà thay số rồi, nên là thời gian dạo gần đây ấy, thì anh không được gọi cho bà nữa. Cháu bà giờ thay đổi được như thế thì là cũng mừng rồi bà nhỉ. Vâng, thế là cũng mừng lắm. Thằng cháu của tôi ấy, nếu mà bố mẹ cháu nó ở nhà ấy thì là bố mẹ cháu nó bảo ban được, nó không đến nỗi là quậy phá bảo bê học hành mất một thời gian. Bố mẹ cháu đi nằm vắng thì tôi người già tôi đảm đang cháu nó cũng không được đến nơi đến chốn, nên là mất một thời gian với cháu đó. Vâng ạ, tuổi thanh niên là tuổi nổi loạn mà bà. Nếu mà được gần bố mẹ, gần gia đình dạy dỗ thì chắc chắn là sẽ không hư hỏng như thế. May mắn mà cháu là thân phụ nữ thì đỡ nghịch ngợm hơn, không thì cháu con trai thanh niên như em ấy thì chắc cũng hư hỏng rồi bà. Tại vì trước kia ấy, cháu cũng không có bố mẹ, không có gia đình. May mắn thời gian gần đây thì cháu mới tìm thấy gia đình bà. Thế thì về chúc mừng cháu nhé. Thế gia đình cháu tìm được thì ở gần hay ở xa cháu? Dạ gia đình cháu cũng đợi khá xa bà, Thế à? cách mấy chục cây số cơ. Thế à? Vâng. Thế thì tốt rồi. Thế bà cũng thấy mà chúc mừng cho các cháu gặp được lại gia đình. Vâng ạ. Vui rồi. Vâng. Thì tìm thấy gia đình thì cháu vui lắm bà. Tại vì gia đình cháu có mẹ, có anh, có cả ông bà nội nữa, đầy đủ tất cả thành viên trong gia đình, nên là cháu thấy mình may mắn lắm bà. Thế thì may mắn quá. Thế thì cậu Hùng có biết được tin này cậu cũng mừng lắm nhỉ? Dạ vâng ạ, anh Hùng cũng vui mừng khi cháu tìm lại được gia đình bà. Tại vì trước lúc gặp cháu ấy, anh Hùng cũng mong muốn tìm được gia đình cho cháu và ao ước điều đấy bấy lâu nay rồi bà. Vâng, thế bây giờ gia đình đoàn tụ là tốt rồi. Dạ vâng.
Thế thì tôi cũng đến nhà chơi rồi là cô cháu cũng chuyện trò đủ rồi thì bây giờ tôi xin phép tôi về nhé, không có thì chưa thì nắng thôi. Bà về ạ. Thì cho tôi xin phép tôi về nhé. Bà ơi, hình như anh Hùng về rồi bà. Là bà nán lại ngồi chơi với anh Hùng một lúc đã. Hình như là cậu ở trên đường kia à? Vâng, thế bà ngồi lại đợi anh ấy về nói chuyện đã. Vâng, thế tôi ngồi đợi cậu Hùng một tí. Vâng. Anh ấy về rồi bác. Cậu về rồi à? Vâng ạ, cháu chào bà. Thế hôm nay sao tự nhiên bà lại tới nhà Hoài Ca chơi này? Vâng, tôi cũng đi qua đây có việc thế là gặp Hoài Ca ở trên đường, thế là tiện ghé vào chơi thăm nhà cửa Hoài Ca. À vâng. Thế dạo này có khỏe không bà? Cảm ơn cậu, tôi thì tuổi già nhưng mà sức khỏe cũng vẫn bình thường cậu ạ. Vâng, lâu lắm cháu cũng không gặp bà rồi. Thế bà thấy bà khỏe như này thì cháu thấy mừng rồi. Vâng. Thế thì có một số lần cháu gọi cho bà nhưng mà không được thì cháu nghĩ là bà thay số điện thoại lên là cháu cũng không gọi cho bà nữa vì dạo này cháu cũng không có thời gian tới thăm nhà bà được ấy, thì cháu gọi cho bà không được thì cháu cũng lúc đấy là chắc là tôi lên núi hái thuốc thì cái điện thoại nó không có sóng cậu ạ. Ở chỗ nhà tôi thì nhiều lúc sóng nó chập chờn lắm. Dạ vâng, thì cháu cũng chủ yếu gọi cho bà hỏi em cái người cháu của bà ấy xem đã ngoan hơn trước chưa. Thế vì bà cũng có tuổi rồi, thanh niên nó nghịch ngợm thì bà cũng không bảo không cấm được chúng, thì sợ là tính của chúng bây giờ là đang cái kiểu mà bướng bỉnh và không nghe ấy. Cháu chỉ sợ nó bắt nạt bà ấy, kiểu thế ấy. Thì cháu no mỗi khoản đấy thôi. Cháu gọi để hỏi thăm xem dạo này hai bà cháu thế nào thôi. Vâng, cảm ơn cậu. Thì nhờ để cậu giúp đỡ thì nó cũng chỉ mất thời gian đấy thôi. Đỡ bố mẹ nó cũng bảo gan thêm, điện về bảo gan thêm thì nó cũng đỡ nhiều rồi, nó học hành cũng tiến bộ hơn cậu ạ. Vâng, thế thì tuyệt vời rồi bà. Nếu mà có gì bà bảo nó không nghe ấy, thì bà cứ tới gặp cháu nhé. Vâng. Cứ tới gặp cháu hoặc là gọi cho cháu sẽ xuất hiện bất kỳ lúc nào để bảo ban em nó. Đấy, nếu mà chúng mà nghịch ngợm quá thì cháu sẽ dùng biện pháp răn đe. Vâng, thế thì chăm sự thì nhờ cậu, thì biết ơn cậu nhiều. Vâng. Mà bà ơi, thế từ cái dạo đấy bố mẹ của thằng nhỏ ấy đã về qua nhà lần nào chưa bà? Chưa đâu cậu ạ. Bố mẹ của cháu là cũng cố gắng tập trung để làm lấy kinh tế để xây một cái nhà cấp 4 để cho gia đình ở, không có thì cái nhà đấy nó cũng mục sụp quá rồi cậu. Vâng. Cho nên là còn đang cố gắng làm kinh tế. Dạ vâng, thì ở nông thôn mình bây giờ cũng không biết làm sao được, chỉ có đi ra ngoài thì mới kiếm được tiền thôi. Ở vùng núi mình thì gần như là khó kiếm ra tiền lắm. Trừ khi buôn bán làm ăn lớn thì mới được thôi. Còn đi làm công nhân thì cũng để xây được một căn nhà thì rất là lâu. Thì bố mẹ cháu cố gắng như thế mà cháu của bà vẫn nghịch ngợm, không hiểu thương, không biết thương cho bố mẹ, như thế cũng không được. Vì đợt này cháu sẽ cố gắng nói chuyện riêng với em ấy hơn để cho em ấy hiểu. Mà cháu của bà sắp học hết cấp 3 chưa bà? Cháu năm nay cháu học hết 11 nhưng mà dạo này cháu cũng đang nghỉ hè. Vâng. Thế
nghỉ hè thì cũng chỉ được có 2 tháng lại phải đi học rồi. Vâng. Cháu tưởng là học hết cấp 3 thì cháu cũng mới mở một xưởng gỗ ấy, thì cho em ấy vào làm thêm ở đấy giúp bà cũng được, để kiếm thêm đồng nào giúp bà trang trải cuộc sống hàng ngày ở nhà. Để không bây giờ bà cũng có tuổi rồi, một mình bà cứ lọ mọ chữa bệnh các thứ cho người ta, xong là leo núi các thứ cũng nguy hiểm lắm. Bây giờ bà cũng không nên đi rừng nữa. Tuổi của bà thì chỉ làm việc ở quanh nhà thôi. Bây giờ phải kiếm được việc cho cháu nó làm cho nó đỡ bà đi, không thì một mình bà như thế cũng hơi vất. Bố mẹ cháu thì cũng làm để dành tiền để làm nhà rồi, không giúp được gì bà mấy rồi. Vâng, bây giờ thì tôi cũng không đi lên núi nhiều đâu cậu ạ, cũng thi thoảng thôi. Vâng, không, bà cũng không nên đi xa, với lại không đi leo núi nhiều. Vâng. Giá như nó học hết 12 rồi thì nhờ cậu là cho nó vào xưởng gỗ của cậu làm, cậu bảo ban với cháu thêm, xong là được đỡ đần kinh tế gia đình thì tốt biết mấy. Vâng, nhưng mà bà em ấy đang đi học như thế thì cứ để cho em ấy học đi. Vâng. Khi nào em ấy học xong thì cháu sẽ cho em đấy vào làm xưởng của cháu. Nếu mà em đấy thích thì cháu sẽ tuyển em ấy vào làm. Vâng, ý tôi nói là cháu nó hết 12 mà nó không thi đỗ được đại học ấy thì cho cháu vào làm của cậu để Dạ vâng, đấy nếu mà em ấy cố gắng học thì cho em ấy học. Đấy, biết đâu em ấy thi đỗ đại học thì gia đình cũng cố gắng để cho em đấy học đại học. Vâng. Bây giờ nói thật với bà thì làm gì cũng cần bằng cấp hết. Vâng. Những người nào mà trước kia là không có bằng cấp mà vẫn được làm ở chính quyền, làm ở cơ quan các thứ ấy, gần như bây giờ họ bỏ hết rồi. Vâng. Dùng nguyên bằng bằng cấp thôi. Đấy, nếu mà em ấy học hành được thì gia đình cố gắng tạo điều kiện cho em đi học. Vâng. Đúng rồi đấy bà. Em ấy mà học được ấy thì bà và gia đình nên tạo điều kiện cho em đấy đi học, có kiến thức, có bằng cấp thì sau này xin việc sẽ dễ hơn bà. Không như cháu ấy, không được đi học, chả có kiến thức gì nên là đi kiếm việc khó lắm. Giờ thì cháu mới bắt đầu học lại ấy bà. Vâng, tôi thì cũng nghĩ như thế, nhưng mà cũng do là cháu nó không mà tham học thì mới được. Thế thì cũng cảm ơn cô và lại cậu Hùng có lời khuyên bảo và giúp đỡ cháu. Thì bây giờ tôi cũng muộn rồi thì thôi tôi cũng xin phép cô và cậu Hùng để tôi đi về và muộn nhé. Bà ơi, bà ở lại ngồi chơi uống nước với bọn cháu đã. Vội về làm gì đâu bà, mấy khi bà tới đây chơi với chúng cháu. Thôi cũng muộn rồi cậu ạ. Và tôi xin phép, tôi cũng đã định là xin phép phải ca để về rồi chơi với phải ca cũng lâu rồi. Thì giờ định xin phép vài ca để về thì lại thấy cậu về thì lại gắn lại ngồi chơi với cậu một lúc thôi. Chuyện trò thì cũng không bao giờ hết cậu ạ. Thôi bây giờ xin cậu với lại phải ca nhé. Tôi xin phép tôi về nhé. Vâng, bà về nhá. Vâng. Chào bác. Về vâng. Chào bà. Vâng. Bà đi đường cẩn thận nhá. Vâng, xin chào cậu nhé. Vâng. Chào hai ca nhé. Vâng, chào bà. Thầy ca đi làm về lâu chưa? Em đi làm về được một lúc rồi anh ạ. Hôm nay em cho cả Đức đi cùng em đi thu hoạch đấy anh ạ. À thế à? Thì Đức có kêu ca gì không em? Có kêu mệt hay là như nào không? Dạ em thấy Đức nói là đi thu hoạch cùng em vui lắm anh ạ. Chắc tại Đức chưa quen nên là thấy có vẻ là nhìn hơi mệt hay như thế nào ấy. Anh hiểu rồi. Thì thôi bây giờ Đức đằng nào cũng là ở nhà một mình ấy thì cũng không yên tâm. Cho đi theo em, thứ nhất là vừa tập thể dục này, lại cái thứ hai nữa là tập quen dần với môi trường ở bên ngoài. Đấy, từ nhỏ đi cho quen. Anh cũng thích con là phải có cái tính tự lập từ bé, thì sau này thì mới
làm cái gì thì mới biết làm được, chứ không cưng chiều quá là cũng sau này thì khổ con thôi, nó không biết làm một cái gì cũng khổ. Vâng, hôm nào đi thu hoạch ở gần với lại trời râm mát thì em mới cho Đức đi theo, còn nắng quá thì thôi em vẫn cho Đức ở nhà, không thì cũng tội thằng nhỏ đi trời nắng. Được. Vì chưa tìm được cô giáo dạy hè, thế nên là cũng ở nhà không yên tâm, để nhà có ông bà gửi nhà ông bà mãi thì cũng ông bà cũng có việc của ông bà nữa. Thế bây giờ tạm thời là cứ cho đi theo em đã, còn theo anh đến cơ quan mình không thể nào mà theo anh được rồi. Vâng. Mà hôm nay anh không tới cơ quan là mà mặc bộ thường phục này ạ? Anh đến xưởng em ạ, anh đến xưởng họp với giám đốc Dương với lại cậu Cường để tổng kết thêm doanh thu tháng vừa rồi với lại bàn bạc cho đợt tới này. Thì anh cũng vừa ở đấy về mà. Tháng vừa rồi ấy anh cũng được một ít, nhưng mà về anh lại cả Dương nữa lại góp vốn để mua một đồi cây tiếp. Tháng vừa rồi anh cũng được được gần 200, đấy, từ 350 thì chia hai mà, thì được gần 200, nhưng mà anh lại đi mua đồi cây mất rồi phải ca, không anh có một khoản tiền thì đã đỡ bớt rồi. Công nhận là buôn bán cái này cũng có lợi nhuận thật, một tháng thì bằng gần gấp 10 bằng tháng lương của anh đi làm rồi. Vâng, anh làm có lợi nhuận như thế là tốt rồi. Cứ từ từ rồi sẽ có anh ạ. Thì bây giờ còn đang là mùa hè thôi nhá, nếu mà mùa đông thì còn lợi nhuận nữa, vì lúc đấy thì mình làm ra việc lắm. Đấy, bây giờ nắng nóng với lại mưa thì không làm đều được ấy. Hy vọng là trong năm nay anh có thể thì trả được hết nợ. Đấy, anh cũng muốn mua một cái xe để đi làm, nhiều lúc đi lại cũng vất vả quá, nhưng mà tôi cũng vì cuộc sống, vì tương lai thì chúng ta phải đầu tư làm ăn thì mới có lợi nhuận, để sau này mới nhàn được. Bây giờ chấp nhận là cuộc sống vất vả một chút. Mà thôi em đi nghỉ ngơi đi, anh vào xem con thế nào nhé, anh nhớ con quá. Vâng, lúc nãy về thì em ở Đức là vào nhà nghỉ ngơi, kiểu trời nóng đi chợ em cũng thấy Đức toát hết mồ hôi. Thế để anh vào anh xem con thế nào nhé. Vâng ạ. Cùng các bạn chú bố chứ đảo phải dưới trời. Bố Chào Đức nhá. Con chào bố. Con đang học bài à? Vâng. Đây, con trai của bố chăm học quá nhỉ. Thì hôm nay con đi làm với cô Hoài Ca á? Vâng. Thì có mệt không con? Con không mệt ạ. Thế thì lần sau con muốn đi làm tiếp với cô Hoài Ca không? Con có. Thế thì hôm nào trời râm mát thì lại cùng cô đi làm tiếp nhá. Vâng. Giỏi quá nhỉ. Cô cũng mua nước ngọt cho con uống. Thế là đi làm với cô xong cô mua nước ngọt cho con uống á? Vâng. Thế con chịu khó về ngoan thì lần sau cô lại mua cho con tiếp nhá. Vâng. Thế con học bài đi. Học bài một lúc xong nghỉ nhá. Vâng. Học khoảng độ 1-2 tiếng sau lại nghỉ, không học nhiều đâu, học thông không nhớ được nhá. Vâng. Nghỉ một lúc xong lại học tiếp. Cứ ngồi quạt mát nghỉ ngơi không học bài nhá. Vâng. Thế còn thư bằng gì mà cánh đồng quê em, bé theo mẹ ra đồng, vân vân lên được đỏ, muôn vàng kim cương nhỏ, lấp lánh ngọn cỏ hoa, nắng ban mai hiền hòa, tung lửa tơ vàng óng, trải trên luôn con sóng, đập nhờn đồng lúa xanh, đàn chiền chiện bay quanh, hót tí di tí tích,